Ngoài hơn 150 mâm cỗ, thì cô dâu ở Điện Biên còn bị nhà hàng Tố từng đặt 156 kg gà, 40 kg giò, 180 đĩa mía tráng miệng và cũng chưa trả tiền cho nhà hàng. Và theo chia sẻ của chủ nhà hàng Tâm Phúc, thì ngoài 155 mâm cỗ, gồm có 150 mâm ban đầu và 5 mâm phát sinh đã bùng, thì hôm 24 tháng 9, với lý do nhà gái có tổ chức đám cưới trên Pá Quang, nên cô dâu có đặt nhà hàng chuyển lên 156 kg gà và 40 kg giò và 180 đĩa mía tráng miệng và cũng chưa thanh toán tiền cho cửa hàng. Mới đây thì vụ việc nhà hàng ở Điện Biên bị khách bùng 150 mâm cỗ đã gây xôn xao cộng đồng mạng. Và sau hơn một ngày xảy ra sự việc, thì nhà hàng đã dọn dẹp lại bàn ghế, phông bạc và dường như mọi thứ vẫn còn đang rất ngổn ngang. Những chồng ghế xếp cao, những chiếc bàn xếp vội, lối đi chưa được dọn dẹp sạch sẽ và cẩn thận. Cảnh nhà hàng thêm phần điều hưu sau khi bị cô dâu bùng thêm 150 mâm cỗ. Và theo chia sẻ của anh Long, chủ nhà hàng Tâm Phúc cho biết, trước hôm diễn ra đám cưới thì cô dâu có đến nhà hàng và đặt thêm 5 mâm cỗ với lý do là phát sinh thêm khách mời. Do vậy thì tổng số mâm cỗ mà nhà cô dâu đặt là 155 mâm với giá là 1.350.000 đồng một mâm. Và bên cạnh đó thì sau khi nhận được một số phản ánh là mâm cỗ cưới không có giá cao đến như vậy, thì anh Long có lên tiếng giải thích cho rằng số món ăn được bày biện trên mâm cỗ là chưa đủ số món, và do nắng nóng và nhà cô dâu báo lùi giờ nên nhà hàng đã cất đi để bảo quản. Và cũng theo thống kê của nhà hàng Tâm Phúc và nhân viên thì 155 mâm cỗ đã bị bùng đã được người dân mua lại với tổng số tiền là 32,5 triệu đồng. Và theo chia sẻ của nam MC cũng có mặt tại nhà hàng Tâm Phúc cho biết, ngoài 150 mâm cỗ bị bỏ hoang thì chủ nhà hàng cũng thiệt hại lớn hơn, bởi trước đó thì cô dâu cũng từng đặt mua số lượng lớn gà và giò khá lớn nhưng cũng chưa trả tiền. Lúc em đến đông lắm, không có đâu một vạn. Như giờ là đi hội trọ. Chả biết đâu mà lần. Có khi một người thành 2 mâm, nhiều người còn đi trông chỉa kiểu đấy, chị nhiều người tranh thủ thế. Của anh là đồ của anh đồ của em là đồ em á. Hay là em đến Em hộ nó từ sáng 8 giờ sáng qua. Em là qua quán cơm em hộ nó. Từ 8 giờ sáng qua này. Chị thấy em ở đây mà. Cho nên mình cũng bảo vợ chồng nó hiền lành ấy, không đâu. Cảm ơn Có chữa sắp đẻ rồi. 12 không? 12 dương ấy. Thế còn tháng rưỡi nữa đẻ. Lại chơi quả này phải mất mấy trăm. Cái bàn ghế này là nhiều này. Bàn ghế bao nhiêu tiền một bộ? Cái này 8 triệu rồi, tôi nói cái ghế bên trong. 8 triệu là rạp. Còn bàn ghế là bao nhiêu? Rạp cái bàn ghế là 8 triệu ngoài này, còn trong như còn mấy chục bộ ghế này nữa này. Không đến chứ. 20 triệu đấy. Không đến chứ. 150 bộ cơ mà có phải ít đâu. Cái này thuê cái này thấy cho thuê nó 15.000 một cái này. Một bộ nó là chia ra 90.000 à. Một bộ nó bao nhiêu? 90.000. Bây giờ phá sản rồi thì tôi cũng mua đấy bà nhỉ. 100 bộ là 9 triệu rồi còn gì. Mà đây 150 triệu các bạn. Thế là 15 triệu tiền bàn ghế rồi. 50 triệu rồi. Còn trang trí các thứ nữa. Không, còn không rạp này chứ nói. Còn không rạp này. Bây giờ là tiền không rạp này thì phải nói khó với người ta là tính thế. Cái đấy thì đương nhiên nó nói rồi đây, bà chủ thuê phòng rạp đấy. Để mà nói mà thêm 5-7 triệu thì cũng có. Thế là vào phòng rạp này cũng bị dính tai nạn luôn. Ừ. Chắc giỏi lấy được nửa tiền đấy giỏi.
90.000 bộ bàn ghế đấy. Cái nhà hàng này mình chưa thấy nó làm đám cưới bao giờ, ngay cửa nhà mình chưa thấy làm đám cưới bao giờ. Hả? Đấy, nhà hàng này bé nhưng mà chưa thấy làm đám cưới bao giờ. Mình mà tự nhiên nó phong rạp to thế này. Chơi với nhau, quen, người quen. Công an đang điều tra rồi, mấy người đến rồi. Ừ, nó đặt tiền đấy thì nó là dân sự nghe chưa? Nhưng mà đã không đặt tiền ấy, là thành hình sự rồi đấy, nghe chưa? Đấy. Chơi với nhau thì nó cũng nể nhau, có thế. Tôi chơi với nhau đi làm đám này đi làm đám phải đặt cọc con nhỉ. Như là các đám này mày đặt cọc 3 triệu 5 triệu. Cô này ở không đi làm đám này thì đó phải có nhá, phải đặt cọc tiền hết. Không chơi cái kiểu kia nữa. Đấy là bây giờ bà thấy cái đám này thì bà nói thế thôi. Chứ trước bà không có bắt ai đặt cọc đâu. Thế à? Ôi giời, bà chắc thế này thằng nào tóc trắng hết rồi thế này thì khôn thế. Đấy, ai bắt đặt cọc hết thì làm sao bị lừa được. Ôi giời ơi, chết. Bà này khôn nhất rồi. Trực tiếp được 7 tiếng rồi. Khôn trắng đầu rồi thế này. Ôi, 2.000 người á? Ừ. Đấy, trắng đầu rồi thế này thì khôn. Ai đặt bàn ghế cũng bắt đặt tiền. 2.000 người xem rồi này. Đây là MC đây. Đấy, MC này cũng có tuyên truyền rất tốt. Đấy, mọi người vào ủng hộ một lúc là hết sạch luôn. Livestream 2.000 người xem má. Đây, còn bát cơm đây, Thành Ní nốt đây, bao tiền đây? Chắc khuyến mại về à, khuyến mại à? Cơm tạm à, làm mẻ à? Ừ. Thế thì tìm bà chủ đâu xem là xem lấy bao tiền thì trả. bà cho làm mẻ. À thế à? Xem còn tí nước nước sáo, nước dùng nào thì bỏ là hóa giá lốt. Nhà hàng Tâm Phúc. Chưa thấy nó đặt đám cưới nào ở đây bây giờ ngay cửa nhà mình. Thế mà nay này một đám dài đến 200 mét. Mình nạ bảo cứ tưởng là cái Hôm qua tôi đi rồi. tưởng nhà nào ở đây cơ. Nhà nào là ăn phải Chứ không phải là nhà hàng này. Nhà hàng con này mà nhận cái đám cưới khủng luôn. Chắc tưởng người muối to. Ừ. Mẹ nó còn không đặt tiền. Nhưng mà không đặt tiền là thằng kia chết đấy. Cô dâu chú rể đợt này khi nó nhập kho đấy. Nhưng mà cô dâu chú rể là có phải cô dâu chú rể đâu mà đứa nào nó bắt được. Nó đến đây nó còn ăn uống rồi. Nhưng mà tôi nghĩ là cái này là không ấy mà tìm Không. ra đơn giản. Chủ nhà hàng nó bảo mà. Nhưng mà tìm ra đơn giản mới được. Ừ, tìm ra đơn giản. Nó trích xuất camera rồi. Nói anh Xuân 24 để làm cũng là có 3 triệu. Thế à? Anh không làm nào, anh mất 3 triệu. Ô, thế hàng xóm bà không lẽ làng gì à? Anh nhăm nhàng thành này. Ô, chết. Thế thì đứa nào nó chơi với bà? Chơi thôi, không quan trọng gì đâu. Chứ giờ thì chơi phải tin nhau đấy chứ không đặt tiền. Bắt đặt tiền. Tin tưởng nhau được không? Ôi giời ơi. Cái bà người Kinh như người Thái. Tôi người Thái. Ôi, Thái Bình à? Ôi giời, thằng nào khôn thế, giờ chết bà này khôn nhất đấy. Tôi bảo thằng con tôi mày là ở đâu cứ phải đặt cọc tiền. Ôi giời. Thế là bà cho thuê bao nhiêu tiền một bộ bàn ghế này đây? Đây là người chơi bời với nhau là lấy 12.000. Nói toàn thế nào? Để còn người khác người ta còn biết người ta đặt. Không quay đi. Ôi thì thế để còn quảng cáo cho bà. Bao tiền một bộ? Không quảng cáo. Cái đám này nó thất bại thế bà hỗ trợ nó bao nhiêu? Hả? Thì bây giờ nó bị như thế đấy, 250 bộ à? Thì là 90.000 một bộ hả? 90.000 thế thì cũng phải 15 triệu rồi. 15 triệu thì bà lấy nó bao nhiêu? Bớt cho nó bao nhiêu? Để tí. Hả? Bớt cho hết. Ôi giời. Thế cơ à? Ôi giời, thế thì phải cho lên tivi thôi. Bà này bà ấy hảo tâm thế. Bàn ghế giờ ủng hộ nhà hàng là không lấy tiền. Cái gì? Hả? Sao? Em mua cỗ à? Ừ, vào trong này hỏi.
Xem còn cá với nước dùng gì đấy mình mua cũng được. Nước dùng. Nước dùng, ui giời, ủng hộ nước dùng được. Cần gì? Còn một nồi quân dụng nữa. Vừa ấy sốt cá xong. Ảnh cô đó à? Đúng chưa? Đây, vào đây cho mọi người xem tên cô dâu chú rể nhá. Xem tên cô dâu chú rể đây. Đấy, tên cô dâu chú rể đây nhá. Đấy, có thật đấy, không phải là nừa đâu. Nhưng mà quen với lại chủ nhà hàng nên không đặt tiền. Đây là thực đơn đây. Thực đơn đây. 1,5 triệu nhá, thực đơn này 8 người một bàn nhé, 1,5 triệu. Đấy, thanh lý còn 500.000. Nửa tiếng là người dân Điện Biên họ đến họ ủng hộ, họ mua hết sạch rồi. 15 x 6 là 90.000 chứ nhỉ? 60 chứ, ông này không nhầm chứ. 6 bàn thì 3 người, 1 bàn 60. Đấy, giờ cỗ bàn hết sạch rồi. Em đến mua ủng hộ à? Hả? Sao biết tin muộn thế? Hả? Và xem còn rau sống với nước dùng cái gì đấy em đến ủng hộ cũng được, không cần về thịt cá gì đâu. Đây anh này, anh đến ủng hộ đứa này xem còn gì không? Đây này, ngô luộc. Ủng hộ đi. Còn gớm vừa nãy thấy nhiều thịt gà, các bà này giấu đâu rồi? Lấy ra đây xem nào. Thanh lý nốt đi. Đấy, gà với lại cá hấp với lại gì nhỉ? Mực tẩm bột nhiều thế. Đấy, một người khách cuối cùng đến ủng hộ nhưng mà hết đồ. Phông rất dài. Công an đến dẹp đường đây. Cho các bạn xem phông dạp nhá, ngay cửa nhà mình. Đám cưới 150 bàn, không có khách mời. 1,5 triệu một bàn. Thế mới đầu. Lần đầu tiên là sự kiện. Đấy. Dạp phải đến 200 mét. Dạp dài lắm. Nó bảo lấy mâm cỗ biết rồi, lấy chỗ nào nhỉ? Vào trong nhà. Hết rồi gì? Chỉ còn mấy đồ, vẫn còn trâu với cá thôi. À, thì cũng hết rồi gì? Còn thịt trâu gì? Trâu khô à? Hay trâu tươi? À, trời khô hết rồi em ơi. Thế vào lấy cái gì cũng được. Vào lấy gì cũng được. Vào mua theo lạng luôn. Ở đâu? Cứ vào đi, không làm nồi nước dùng. Hết rồi. Đông người mua tắc đường. Hết tắc. Từ kia đi đây mà. Đám cưới nó đặt 150 bàn. Nhưng mà không có khách đến. Cô dâu chú rể nó quen với chủ nhà hàng, không đặt tiền. Gia đình nhiều lần rồi, hiểu chưa?
quen nhiều ấy, xong rồi cứ bảo là bọn anh tổ chức đám cưới thì tổ chức cho 150 mâm, làm cho 150 mâm đặt cho mấy triệu mà. Có đặt tiền không em? Đấy, anh đặt mấy triệu rồi. À thế sao bảo người quen không đặt tiền? Thì người thì gọi thì mấy triệu là đáng mấy anh rồi, triệu rồi. Nhưng mà có tiền cái này phải lên anh đi tù ấy, lừa đảo hay là mình Không, cũng khó, nếu nó đặt tiền thì không làm gì được. Nó đặt tiền nó không mua nữa thôi làm gì được. Không lừa được. Ví dụ như nó không đặt tiền, thấy chưa? Đấy. Chứ còn thì nó mua, nó đặt tiền ông thì nó mất tiền cọc. Chứ nó có lừa ông đâu. Ông đặt bao nhiêu mày sao đặt không mày ta đặt 10 triệu thì đặt 1 triệu. Hôm nay chú hôm đấy anh lấy mày trả tiền cho chú chứ. Không đòi được đâu. Không đòi đâu. Đòi truy tố ngay. À, dân sự rồi, biết luật, không làm gì được đâu mà. Nếu nó đặt tiền không làm gì được. Nếu đặt tiền thì nó mất tiền cọc. Đấy. Thì thế. Do ông nhận ít tiền cọc thì ông phải chịu. Như mày rồi mày làm cái điểm như cái điểm 10 triệu tôi đặt. Vẫn lừa đảo, vẫn là lừa đảo. Đây là lừa đảo trên 100 triệu là trên 50 triệu. Bây giờ nhá, công an nó điều tra xem là cái đám ấy nó có cưới thật hay không, thấy chưa? Có phải cô dâu chú rể thật không? Đấy, nếu không có thì mới là lừa đảo. Thì đây là nó đang lừa đảo thật. Anh nghĩ nhanh ấy nhở? Nóng ở thơ mà anh nghĩ nhanh ấy. 1,5 triệu giờ còn 500, một lúc nó vào ào phát hết luôn. Rồi mình còn ra làm mâm. Anh làm vào rồi làm nồi nước dùng. Mẹ làm nồi nước dùng về cả nhà ăn tháng. Có gì chưa? Có làm mâm rồi. Rẻ mà. Họ vừa mua rẻ. Phồng dài quá. Mua cái khác, mua soi. À soi nó đi theo set rồi. Làm gì có mua.